yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình già nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ chờ cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời.
ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không
hai bên đã rất là tốt để cho hai đứa thành vợ thành chồng. Thì tôi đại diện cho đàn trai hôm nay xin phép anh bên đàn gái cho một lần lễ để biết cho tôi tư vấn. Tôi đã xin phép tôi đều gặp tuy nhiên là hôm nay là hai bên họ đã thống nhất tốt đẹp và hai cháu được thành đôi. Thì tôi đợi chú ruột của chú tôi ba cháu con họ lên giải trao bằng chú. Tôi đã nhận cho chị tôi và của các thầy tôi tới đây xin chính thức nước cho bằng chú để quan tâm gia đình tôi. Tôi là anh bác cả tôi tổ đóng. Còn đây là mấy bác kế. Thì cái nghi lễ thì hai bên gặp mặt nhưng mà nghĩ là cũng đã rất là thoải mái hai bên. Chẳng có bây giờ không biết rằng giờ phút nào chúng tôi có thể.
Hôm nay là